Chưa có một cái lô này này chủ gửi cho em review. Mà review cái gì chứ thì các cô các bác chỉ cho em. Em đang đứng giữa cái khu đất 5.700 mét vuông nhá. Phun đất trồng cây lâu năm luôn. 2 tỷ 8. Giá là 2 tỷ 8. Đường ô tô vào tận nơi luôn đây. Ô tô vào tận nơi đây này. Xung quanh cái khu vực này thì đa số là nhà dân. Chỗ này thì sát nhất là đi ra Vinpearl thì tầm khoảng 5 phút, cách có khoảng 3 km ra. Anh chủ thì bây giờ có bảo với em cái thông tin là sắp tới là anh sẽ đổ thêm một cái đường bê tông chạy thẳng vào cái khu đất của mình luôn, xem như là quà dành cho chủ đất mới. Ở này ở tương lai là có thể làm cái gì được. Xung quanh đây thì có cái gì đặc biệt không? Xung quanh đây thì cách tầm khoảng 3 cây Vinpearl Nam Hội An này đến Resort Bliss ngay bãi biển Bình Minh mình luôn. Resort Bliss á, rồi. Phía dưới này là làng bích họa Tam Thanh với lại Robinson Nam Hội An. Làm bích họa Tam Thanh em biết rồi. Bữa em có quay lô đất 370 gì đó. Bây giờ mình rao lại rao lại xong rồi làm homestay trong Đúng rồi, mình làm mặt bằng sạch sẽ rào lại, làm homestay nhà vườn nghỉ dưỡng ấy. Đây ra biển tầm khoảng 150-200 mét chứ mấy, gần biển luôn. Biển Bình Tĩnh. Bình Minh.